nó ra tới ngoài đây nó đỏ, nó trồng đông xe quá, cao hướng ở đây nó gừng vắng đỏ khói bụi nó ồn màu. Công viên cây xanh Phú Thọ, đèn mũi tàu nó nhìn ở xa nhìn thấy bắt mắt quá. Đó, bọc đi qua những con đường quen thuộc, đây đúng 10 cây nghỉ mệt đi.